Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc cột tóc quả mâm xôi ha, cũng như là các bạn có thể là làm móc khóa nè, rất là xinh xắn luôn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Các bạn sẽ phối màu, trái sống cũng như là trái chín, hoặc là trái mà nó vừa chín tới ha, giống như mình nè, này là còn sống, cái này là vừa chín tới, còn cái này là đã chín ha. Các bạn có thể là sử dụng len sợi tự do nha, và mình sẽ móc kim móc là 2 mm nè, chuẩn bị thêm cho mình đồ buộc tóc hoặc là cái khoen móc khóa, tùy theo các bạn muốn làm cái gì ha. Và bông gòn để mà chúng ta sẽ nhồi vô, kéo cắt len với lại kim khâu len. Bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ha. Chúng ta sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Bây giờ chúng ta sẽ kéo cho nó khít lại và trượt mũi vào cái trong cái chân móc đầu tiên nè. Trượt mũi kết hàng. Rồi bây giờ lên cái hàng móc thứ hai ha. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Các bạn sẽ kéo lên cho mình một đoạn len như thế này ha, và quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, kéo len qua. Lần thứ nhất, quấn len, đâm kim, kéo len lần thứ hai, quấn len, đâm kim, kéo len lần thứ ba. Rồi bây giờ chúng ta có hai cái phần như thế này ha. Các bạn sẽ kéo qua những cái vòng len trên kim này trước. Đó, còn hai cọng len ở trên kim nè, các bạn lại kéo qua một lần nữa. Rồi ở đây được một mũi hạt bắp rồi ha. Các bạn sẽ móc thêm một mũi hạt bắp vào trong chân móc này nữa nha. Lại quấn len nè, đâm kim, kéo len. 1 2 3. Rồi kéo qua hết những cái vòng len này luôn. Sau đó còn hai cọng như thế này, các bạn kéo qua hết. Rồi chúng ta xong chân móc đầu tiên ha. Từ chân móc thứ hai đến chân móc thứ 6 các bạn sẽ làm tương tự như chân móc đầu tiên này. Rồi chúng ta cũng quấn len nè, đâm kim vào chân móc thứ hai. 1 2 3. Và các bạn kéo qua tất cả những vòng len trên kim này, chừa lại một cái. Rồi còn hai cái, các bạn kéo qua hết luôn. Thực hiện cho mình một mũi hạt bắp tương tự nữa. 1 2 3. Rồi các bạn sẽ kéo qua hết luôn. Còn hai cọng các bạn sẽ kéo qua. Rồi bây giờ các bạn sẽ thực hiện 6 chân móc còn lại luôn ha. Mỗi chân móc là 2 mũi hạt bắp. Kết thúc hàng móc thứ hai thì các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Rồi chúng ta đã có là 2, 4, 6, 8, 10, 12 chân móc. Rồi bây giờ ở hàng móc thứ hai và hàng móc thứ ba thì chúng ta sẽ móc giống y hệt nhau ha. Mỗi chân móc là một mũi hạt bắp. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, kéo lên như thế này luôn ha. Các bạn quấn len, đâm kim và thực hiện một mũi hạt bắp đầu tiên. Đây, 1 2 3. Kéo qua hết những vòng len này. Còn lại hai cọng, các bạn kéo qua luôn. Rồi được một rồi đó. Chân móc thứ hai nè, các bạn làm một mũi hạt bắp tương tự. Những chân móc còn lại các bạn cũng sẽ làm y hệt luôn ha. Mỗi chân là một mũi hạt bắp. Rồi các bạn cũng sẽ kết thúc hàng móc thứ ba này lên hàng móc thứ tư, giống y hệt như hàng móc thứ ba. Mình sẽ gặp lại các bạn luôn ha. Kết thúc hàng móc thứ tư thì các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, móc lên một mũi móc xích. Các bạn sẽ nhồi bông gòn vô ha. Chúng ta sẽ móc hàng móc thứ năm, hàng móc cuối cùng. Các bạn sẽ bỏ qua chân móc đầu tiên, móc vào chân móc thứ hai một mũi móc đơn. Các bạn sẽ đâm kim vào chân móc thứ ba, kéo len, đâm kim vào chân móc thứ tư, kéo len. Chúng ta có 3 vòng len trên kim như thế này, các bạn sẽ kéo qua hết luôn.
Rồi chụm 2 chân kế tiếp đến hết luôn ha. Hai chân cuối cùng nè. Rồi các bạn sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Chúng ta sẽ cắt len nha. Rồi chúng ta sẽ xỏ qua cái kim khâu len, đâm kim nửa nhánh. Rồi chúng ta sẽ kéo nó lại. Bây giờ chúng ta sẽ tạo cái phần cuốn ha. Chúng ta sẽ tạo một vòng tròn màu xanh, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Các bạn sẽ móc vào vòng tròn này 4 mũi móc đơn. 1 2 3 4. Kéo cho nó khít lại. Trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Tính luôn chân móc mũi giờ chúng ta sẽ có là 5 chân móc ha. Móc lên 4 mũi, 5 mũi móc xích. Đâm kim vào chân móc xích thứ hai, móc một mũi trượt. Những chân móc còn lại mỗi chân là một mũi trượt. Chúng ta sẽ có 4 mũi trượt. Rồi đâm kim vào chân móc thứ hai, trượt mũi. Làm cánh thứ hai ha. 1 2 3 4 5. Chúng ta lại móc 4 mũi trượt. Móc xong thì chúng ta sẽ trượt qua cái chân móc kế bên. Rồi các bạn làm thêm 3 mũi còn lại cho mình ha. 3 cánh cho. Kết thúc cái cánh thứ 5 thì chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này nè. Rồi các bạn sẽ cắt len nha. Kéo nó. Đưa kim móc từ phía dưới lên. Kéo cái cọng len này xuống. Rồi các bạn sẽ cột nó lại như thế này ha. Rồi để một lát nữa đi. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần lá. Các bạn sẽ tạo cho mình 9 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Rồi bây giờ đâm kim vào cái chân móc xích thứ hai á, các bạn sẽ thực hiện mũi trượt. Chân kế bên chúng ta sẽ móc mũi nửa kép. Những chân móc còn lại các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc kép, trừ ra 2 chân cuối cùng cho mình ha. 1 2 3 4. Còn 2 chân cuối nè. Chân kế cuối các bạn sẽ móc một mũi nửa kép. Chân cuối cùng này các bạn sẽ móc một mũi móc đơn, lên một xích, móc một mũi móc đơn.
Rồi bây giờ chúng ta sẽ xoay ngang. Đây, cái chân móc mũi nửa kép chỗ này các bạn sẽ móc mũi nửa kép. Những cái chân móc mũi móc kép trước đó thì các bạn sẽ móc mũi móc kép ha. 1 2 3 4. Rồi chúng ta sẽ cắt bỏ cái cọng len này. Còn hai chân móc cuối cùng, chân kế cuối, một mũi nửa kép, chân móc cuối, một mũi trượt. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên. Các bạn sẽ móc một mũi móc đơn, lên một xích, móc một mũi móc đơn vào chân móc thứ hai, lại lên một xích, móc một mũi móc đơn vào chân móc kế tiếp, một xích, một đơn. Làm tương tự như thế đến cuối hàng luôn. Các bạn sẽ móc xoay vòng cái chiếc lá này ha, một đơn một xích tới cuối hàng. Đến cuối hàng các bạn sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên, móc lên 60 mũi móc xích, 2 3 4 5 6. Móc đến 60 mũi rồi thì các bạn sẽ cắt ra một cái đoạn len cho mình nha. Rồi chúng ta sẽ lấy cái cọng này nè, xỏ qua cái kim khâu len. Sau đó thì các bạn sẽ đưa nó xuống như thế này ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ cột nó lại. Cái này nè, nếu mà các bạn kỹ thì chúng ta sẽ luồn cái cọng này nè xung quanh cái chỗ này ha. Mà một lát nữa mình quên á, chúng ta sẽ dán bằng keo, cho nên là chúng ta sẽ cắt luôn ha, khỏi có cần phải chừa ra một cái đoạn len dài đi các bạn. Đó, như thế này ha, là một lát nữa cái chúng ta sẽ cột vô cái này luôn, hoặc là cái khoen móc chìa khóa như thế này ha. Cái khoen móc chìa khóa này á, thì mình làm là 50 mũi móc xích đó các bạn. Thì cái này là cái nơ mình tạo nó nhỏ ha, còn cái cột tóc á, thì mình sẽ tạo cái nơ nó to hơn. Và cái này thì nó nhỏ gọn này nè, rất là xinh xắn. Còn cái này các bạn có thể là móc 4.000 mũi móc đơn rồi các bạn dán cũng được, hoặc là chúng ta sẽ móc những cái cánh này nè rồi chúng ta sẽ khâu vô đây luôn ha. Cái này là mình móc liền nè, đó, móc liền như thế này luôn nè, nhưng mà nó sẽ bị lệch, nó không có ngay chính giữa thì nó sẽ không có được thẩm mỹ mấy, cho nên là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm như là nãy giờ mình hướng dẫn ha. Đó, mình để đây để cho các bạn tham khảo nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bấm keo ở chỗ cái điểm giữa này và chúng ta sẽ ướm vào đây. Rồi đó, còn nếu mà các bạn làm cái vòng mà nó nhỏ hơn mấy cái này nè thì các bạn sẽ luồn qua đây trước ha, luồn qua trước rồi các bạn hạ dán rồi chúng ta sẽ tạo cái phần nơ luôn. Đó, nếu mà các bạn muốn cái nơ nó to hơn nữa thì các bạn sẽ móc hơn 60 mũi ha, rồi để cho cái này nè nó to ra nữa thì cho nó xinh xắn hơn cũng được nữa. Nó rất là rất là dễ thương đúng không các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng dán cái phần này vô trong nha. Đó, dán như thế này nữa là được rồi nè.
các cánh nhỏ thì các bạn có thể là bắn một ít keo ở đây để các bạn sẽ cố định lại ha, để cho nó đẹp hơn á các bạn. Nè, nó rãnh ra như thế này nè, nhưng mà có phần ở bên trong thì mình cho nó cố định ha. Đó, rất là thấy cưng luôn ha. Vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn móc thành công quả mâm xôi cũng như là quả phúc bồn tử rồi ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích đó, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.